Mấy em nhỏ ở đây đang đi câu cá ở một cái chỗ mà cái chỗ ao nước, vũng nước mà rất là đen, rác thải rất là nhiều. Gần đây cũng có sông mà mình không hiểu sao mấy đứa nhỏ này nó không chạy ra sông nó câu cá luôn. Đấy, người dân toàn đi xe đạp không à. Xe đưa mọi lên ngay vậy. Em này em đang đi đây là đi bán nước các bạn này. Đây có cái thùng nước ở đây này. Đi bán nước sạch cho nhà dân ở đây để ăn uống sinh hoạt này. Mọi người đang ăn trưa. Đó, thì gia đình ở đây các bạn thấy là 4-5 người sống trong một cái rất là nhỏ, điều kiện rất là khó khăn. Mà làm sao khóc thế? Này, xa. Này, chú cho này, không khóc nữa nhá. Rồi, ok, không khóc nữa. Rồi, không khóc nữa ha. Hello. Đi về đúng là Myanmar như là những cái gì mà khiến mình thời gian trở lại vậy. Từ những con người, cảnh vật và những cái chợ ở đây nó cũng khiến mình đưa về một lạc vào một cái thế giới rất là lâu thời xưa ấy. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với tập video mới của Giáp tại Myanmar. Đằng sau của mình đây là thành phố Yangon, là thành phố lớn nhất ở tại Myanmar rồi. Và hôm nay là mình đang có hành trình là đi thuyền mà dọc từ bên kia sang bên này của sông. Hai cái cuộc sống là cũng rất là khác nhau, mà khi mà ở trung tâm thành phố kia thì cuộc sống của mọi người là khá khẩm hơn này, và nhiều nhà cao tầng hơn, giàu có hơn. Nhưng mà bên này sông thì cũng là thuộc địa phận của thành phố Yangon, nhưng mà hiện nay thì cuộc sống bên này nó cũng rất là khác các bạn ạ. Người ta rất là nghèo khó. Tại vì các bạn thấy này, đằng sau mình kia là có một cái cây cầu mà nối liền từ trung tâm của thành phố Yangon về đây, là người ta mới khánh thành cách đây tầm khoảng gần 1 năm nay thôi các bạn. Còn đâu từ trước đến giờ là người ta đi sang bên trung tâm thành phố của Yangon là toàn đi bằng những cái tàu này thôi này. Đấy, nên là cuộc sống ở đây thì mọi người vẫn rất là khó khăn. Hôm nay mình cũng muốn là đến chỗ này đây để xem cuộc sống của mọi người như thế nào, khi mà chỉ cách thành phố Yangon trung tâm là chỉ bằng một cây cầu và một con sông thôi các bạn nhé. Đấy, tuy ngay bên kia là cái cầu nối liền hai bên bờ sông, nhưng mà vì thói quen cũng bao nhiêu năm nay rồi, từ xưa đến giờ là mọi người đi bằng thuyền. Thứ nhất là nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều khi mà đi qua bằng cái cây cầu kia. Ví dụ đi từ đây mà về cầu bên kia đi taxi tầm khoảng 30-40 ngàn, nhưng mà đi tàu này thì chỉ mất là mấy nghìn thôi. Và người dân đây người ta cũng nghèo nên là người ta cũng muốn tiết kiệm từng chút một đấy. Nên là bây giờ dù có cầu nhưng mà mọi người vẫn đi thuyền rất là nhiều. Mình bây giờ đang ở bên phía này của sông là Dala tại Yangon. Ngay bên thuyền đây thì cũng có rất là nhiều người đang buôn bán kinh doanh rau củ quả bỏ ra. Nếu mà ai mà đi tàu từ bên kia về đây thích mua thì có thể là dừng lại và mua. Này xem cuộc sống bên này cũng như là đi ăn uống một tí, xem ẩm thực người dân như thế nào. Bên tàu đây thì cũng có rất là nhiều, nào là taxi này, nào là tuk tuk này. Cái xe này mình chưa đi, giờ mình sẽ hỏi một người để có thể chở mình đi dạo xung quanh cái chỗ này các bạn nhé. Yeah, ok. Rồi các bạn, bây giờ mình sẽ ngồi trên chiếc xe xích lô kiểu Myanmar đây các bạn. Khi mà khách ở đây mà người ta thường lựa chọn cái phương thức mà đi kiểu này là ví dụ đi gần, ví dụ vài cây, 1-2 cây thì người ta chở. Nếu mà ai mà đi tầm xa quá là người ta sẽ không chở đâu, tại vì đi cũng khá là mệt đấy, chở khách chở hàng này. Mình thì người nhẹ một chút nên là người ta cũng ok. Đấy, đi có cả ô các bạn nhé, ô mưa nắng thì cũng có thể tránh này. Ở bên ngoài thì có rất là nhiều taxi ở đây. Nhưng ở cái chỗ này mà bây giờ mà nó có cái cây cầu mà nối liền với cả
Yangon, cái thành phố lớn nhất ở Myanmar rồi ấy. Nên là sau này mà ví dụ như đất nước Myanmar mà ổn định hơn ấy, thì mình nghĩ là cái vùng này nó sẽ phát triển rất là mạnh này. Tại vì thứ nhất là cái đất ở đây quỹ đất nó vẫn còn rất là rộng lớn, và thứ hai nó cũng nằm ngay ở mặt sông Yangon. Mặt sông Yangon, ví dụ như là sau này có những tập đoàn lớn nào người ta muốn xây những cái tòa nhà cao tầng thì chắc chắn là người ta sẽ phải chọn những cái đất vàng như là mặt sông để người ta chọn. Còn bên này thì toàn nhà nghèo các thứ người ta sống thôi ấy. Nên là cũng rất là dễ để có thể là giải tỏa và lấy những quỹ đất đó để xây dựng. Trong này là một cái quán mà người ta nhập gà về, người ta đun nước sôi để có thể là vặt lông gà, thịt gà này. Đây, máy vặt lông gà đây này. Đấy, cung cấp thịt gà cho cái vùng này. Gọi là nơi chế biến sơ qua. Mingalava. Đây chỗ này là một cái quán mà người ta đang thu mua cá ở sông về này. Cá sông về xong là ướp đá rồi chuẩn bị đem ra chợ các bạn. Đây, dọc chỗ này thì đây là đi qua để nhìn những cái công việc thường ngày người dân ở đây. Xem là mọi người sẽ làm những công việc gì. Đó. Cái con cá này nhìn cũng khá là lạ các bạn ạ. Nhìn nó có cái râu rất là dài nhá. Đây các bạn thấy này. Ai mà đi biển nhiều, đi bắt cá nhiều có thể biết không? Con cá này cá gì không? Có râu rất là dài luôn này. Hay là có khi là cá này là cái loại mà cá đặc trưng ở sông Yangon các bạn ạ. Mình chưa thấy loại cá này bao giờ cả. Ướp đá sẵn, ướp cá để di chuyển, vận chuyển sang những cái nơi khác mà ai cần mua. Người dân trong làng quê đây đa số là đi xe đạp này, xe đạp điện này. Xe máy ở cái vùng này mình thấy là rất là ít đi các bạn nhé. Nếu mà ai mà sở hữu những cái mà phương tiện công cộng thì người ta thường đi ví dụ là xe túc túc hoặc xe xích lô này thôi. Xe máy thì rất là ít gặp. Nếu có những nhà nào giàu hẳn thì người ta sẽ có những ô tô. Đây, ô tô kiểu này đây. Nhà sống giữa cái vùng nước luôn. Có cái ao nhỏ nhỏ mọi người cất lên luôn các bạn. Kiểu nhà chắc không có tiền đổ đất để có thể là làm đất nền đấy. Thôi làm nhà trên ao luôn cho nó khỏe, nó rẻ. Cách trung tâm của Yangon là có hơn 2 cây thôi các bạn. Mình đi bằng qua cái cầu ấy. Tới đây cái là nhìn cái cuộc sống mà nó khác hẳn hoàn toàn luôn. Phương tiện ở vùng này đa số là toàn mấy chú, mấy anh có cái xe đạp, xích lô để chở đồ thôi. Dường như là để mà sở hữu một chiếc xe máy mà riêng ở cái chỗ khu người dân này là cũng là một cái điều gì đó nó rất là khó khăn rồi các bạn. Bây giờ là một là giàu hẳn, hai là cứ bình bình kiểu này thì chỉ đi bằng xe đạp thôi. Gia đình chở nhau bằng chiếc xe đạp điện. Không phải đi đâu xa cả. Thành phố Yangon là thành phố mà lớn và giàu có nhất ở Myanmar rồi, mà những cuộc sống xung quanh nó vẫn còn như thế này thì các bạn cũng hiểu được những cái nơi khác ở tại Myanmar thì nó như thế nào rồi đúng không?
Ồ. Ở đây như là cái đám cưới này. Đấy, đậy lại một cái nhà nữa này. Trong có cái ao này, xong là xây cái nhà ngay trên cái ao luôn. Tiết kiệm cái việc mà đổ đất vào xây nhà. Đây, tiếp theo lại có nhà nữa đây. Cuộc sống này rất là khó khăn này. Và cái hình ảnh cũng không thể nào thiếu được khi là những chú tiểu đi khất thực vào buổi sáng. Không, các bạn vừa nãy thì đi tôi cùng với mình cái khoảng thời gian buổi sáng rồi. Giờ nếu mà ai mà có xe kiểu xe gắn máy thì chỉ là cái xe túc túc thôi. Xe túc túc thì mọi người kiểu như là công việc của mọi người luôn đấy, đi chở xe ôm cho đồ đấy. Mình là ít photo. Đây là một cái mình là đây là một cái quán ăn sáng ở trong khu vực Đa La này các bạn, và mọi người có bán những cái rau củ và mì ở đây để cho khách nếu mà ai thích ăn thì có thể tới này. Cũng rất là đơn giản, đơn sơ, che nắng che mưa một chút thôi. Ôi dạ, mọi người đang câu cá ở cái khu vực mà rất là nhiều rác thải ở đây. Mình là ba. You have fish? Can I see? Fish. Đây các bạn thấy là mấy em nhỏ ở đây đang đi câu cá ở một cái chỗ mà đất cái chỗ ao nước, vũng nước mà rất là đen, rác thải rất là nhiều, và nhà vệ sinh rồi các thứ mọi người cũng xả thẳng lên đây ấy. Nhưng mọi người câu những cái con cá này rồi về lại ăn cũng khá là ớn đúng không? Mà biết đâu được cá đây lại nhiều chất dinh dưỡng hơn đúng không các bạn? Ngôi nhà người ta xây lên đây. Mình mời tất cả các bạn đi cùng với mình dọc một vòng tham quan cuộc sống mọi người xem khu này. Bên ngoài nhà là ai cũng có kiểu những cái chum nước này, hứng nước mưa này, rồi chum nước ở đây để rửa chân tay các thứ. Nhà chị này thì khá giả hơn chút, nhà có bê tông. Sống gần bờ sông các bạn. Đấy, đằng cuối nhà kia là nhà vệ sinh này. Đấy, đi vệ sinh thì đi cầu tõm luôn như xuống dưới ao. Rác thải cũng vứt luôn xuống dưới ao. Mỗi nhà cũng chỉ tầm khoảng mười mấy 20 mét vuông thôi các bạn. Có nhà chắc tầm khoảng 8-9 mét vuông, 10 mét vuông chưa. Mấy em nhỏ thì hôm nay không có đi học là ngồi với nhau chơi những cái trò chơi tự nghĩ ra với nhau để giải trí này.
Gần đây cũng có sông mà mình không hiểu sao mấy đứa nhỏ này nó không chạy ra sông nó câu cá luôn. Nói chung là 10 năm mới quay lại Myanmar, nhưng mà sau 10 năm thì mình thấy là người dân ở đây người ta vẫn nghèo, như có khi là nghèo hơn cả 10 năm trước mà mình tới các bạn. Nhưng mà đó là về vật chất thôi, nhưng mà người dân Myanmar thì mọi người vẫn rất là giàu về tình cảm các bạn ạ, thân thiện, hiền lành. Nên là chắc chắn nếu mà lần sau mà có cơ hội mà quay lại Myanmar mình cũng sẽ tới. Khi mà đến một đất nước các bạn, những cái điều mà không phải là ví dụ như danh lam thắng cảnh đẹp này, những cái nơi mà ẩm thực ngon này, đó cũng không hẳn là một cái lý do mà mình đi đến đất nước nào mà mình muốn quay lại đâu. Đến một đất nước nào đó mà con người mà người ta thân thiện ấy, đó là cái điều mà bậc nhất quan trọng là mình mong muốn quay lại. Khi đến Myanmar là đi đâu mọi người cũng ai cũng rất là dễ thương, hiền lành. Thế cô anh ấy đẩy cái thầy xe đi nhặt rác, nhặt ve chai. Những cái quán ăn sáng hay những cái quán tạp hóa thì mọi người thường lựa chọn những cái làm xây một cái cóc nho nhỏ ở đây trên ngã tư, ngã ba để có thể kinh doanh buôn bán này. Bên này bên kia là một cái quán ăn. Ở đây các bạn có thể nghe thấy âm thanh không? Những cái âm thanh tiếng gà gáy này. Những cái người mà đi bán hàng người ta đạp xe, người ta giao hàng này. Rồi những cái tiếng kiểu như tiếng loa phóng thanh nhé. Tiếng kêu đây. Những cái âm thanh này thì sẽ khiến những cái người đi du lịch như mình là khi mà đi về rồi sẽ rất là lưu luyến trong đầu ấy. Chị này chị đi bán hàng mà đói quá thì chị dừng lại luôn, ăn sáng gái rồi đi tiếp này. Mình cả lập à? Súp các bạn ạ, súp kiểu súp rau vậy á, súp rau chị bán đó, xong cho trộn vào với bún cũng rất là đơn giản. Xin chào ba. Chú. Chị rửa chân vào lên. I'm okay, thank you. Chị bảo ăn gì không, mà mình vừa phải ăn sáng rồi no rồi. Các bạn thấy bất ngờ cuộc sống ở gần ngay cách trung tâm thành phố lớn nhất của Yangon có 2-3 cây mà cái cuộc sống mà nó nhìn nó đấy, người dân toàn đi xe đạp không à. Không có cả những cái phương tiện mà ví dụ như xe máy riêng các thứ này. Các bạn thấy giờ ví dụ ở Việt Nam mình những cái vùng nghèo quê, làng quê nghèo khó thì ít nhất thì mọi người cũng phải có một cái xe máy chẳng hạn để mọi người đi di chuyển. Mình kể là mà. Chú anh này anh đang bán thịt gà này, cá này, rau củ quả này. Đây, quán đây những cái quán dân ven đường người ta bán này, đây cả đậu hũ này, tỏi ớt, cà chua, chanh, chỉ rồi. Nhà thì làm rất là đơn sơ. Mình chào là bạn. Mình chào là bạn.
Em bé. Thank you. Em bé chắc tầm gần 1 tuổi rồi. Ở những cái khán giả mà kênh của Giáp thì mình chắc hẳn là sẽ có những cô chú ông bà mà đã đến nay là cũng rất là lớn tuổi rồi ấy. Thì không biết là cô chú ông bà mà xem qua những cái mà thước phim hiện nay mà Giáp đang quay ở tại ngoại ô của trung tâm Yangon này cái thì ông bà cô chú thì thấy giống Việt Nam ở trong khoảng thời điểm nào? 10 năm trước, 20 năm trước hay là 30 năm trước? Thì, Giáp thì cũng ít tuổi thôi, năm nay mới 32 tuổi thôi, nên là những cái khoảng thời gian trước thì chỉ được xem trên video về những cái phóng sự thôi. Còn đâu những cái trải nghiệm thực tế mà làng quê của mình 30-40 năm trước thì hiện nay là Giáp không có biết ấy. Nên là ông bà cô chú mà có coi được thì có thể chia sẻ cái cảm xúc khi mà cuộc sống ở đây liệu có giống Việt Nam mình 20-30 năm trước không? Chỗ này nhà cô chú đây, mình vừa xin phép là cho mình đi vào quay phim rồi chơi được không, thì cô chú bảo ok cứ vào đi. Thôi thế. Biên nàn. Biên nàn. Smell very good. Cô đang nấu ăn này các bạn, cái món không biết món gì đây. Thay. Chú đúng bảo mời mình đi vào trong ngồi chơi. Gió hôm. Ok. Đây, chú vào đây là nhà của chú này. Nhà đi dọc một đường luôn đều là nhà của chú với cô hết. Đây, các bạn thấy cuộc sống đây. Mình là ba. Quần áo phơi đây. Mình là ba. Cha bị. Ui. Cha bị. Cuộc sống thì mỗi người một cái nhu cầu khác nhau ấy. Có người thì sống như này thì thấy là đủ, có người thì thấy là không đủ, nên là miễn sao là mình thấy vui vẻ là được. Ok, chú gì tên mà lại. Thank you. Nhà cô chú rất là yêu động vật này, nuôi chó mèo rất là nhiều. Và cũng có nhiều người cũng tuy là sống trong cái thời gian cuộc sống mà nghèo khổ một chút ấy, cũng là muốn là thay đổi cái cuộc sống của mình, nhưng mà vì cuộc đời đưa đẩy nên là cũng cố gắng nhiều nhưng mà cũng không có thay đổi được, nên là cũng có người ta chấp nhận sau một cái thời gian bươn trải rất là nhiều không có thay đổi, người ta lại chấp nhận cái cuộc sống mà nó khó khăn. Đi xe đạp rất là nhiều. Mình gặp. Ví dụ khi mà Giáp mà đến những cái đất nước nào, ví dụ như là Thái Lan hoặc là Việt Nam hoặc là Malaysia chẳng hạn, thì đến những cái khu như thế này thì Giáp có thể gọi đây là một cái gọi là cái khu ổ chuột, là cũng rất là chính xác. Nhưng mà khi mà đi ở Myanmar thì mình thấy là đây gọi ok. Nên là nói khi mà cái khu này là khu ổ chuột thì mình thấy là nó không được chính xác cho lắm. Tại vì là bản thân Giáp là đi cũng 10 năm trước này, và đi cũng rất là nhiều những cái vùng làng quê ấy. Ở tại Myanmar ấy, thì mọi người đều có cuộc sống mà nó kiểu nghèo nghèo kiểu này này.
Nên là đây là cái cuộc sống gọi là bình thường ở tại Myanmar thôi các bạn nhé. Tại vì người dân ở đây người ta có cuộc sống là rất là khó khăn. Không những ở đây và nhiều cái làng quê khác mọi người cũng nghèo nghèo kiểu vậy à. Nên là không thể nói là khu này gọi là khu ổ chuột ở tại Myanmar được. Đặc trưng cái khu này ở khu này đây là nhà người ta toàn xây ở chỗ ao hết thôi các bạn, dựng cọc, dựng chòi lên. Cũng có thể ở đây không phải là người ta không có đất đấy. Mình cả là bà. Tông đại bộ trên lên cho sao phi lo ra đấy, when you don't get the upon. Nhà tông đại bộ trên lên cho sao phi lo ra đấy. Trên này sẽ đu mở lên ngay chứ. Ok đó. Trên này sẽ Ok. Trên này sẽ lên ra giữa đây cái thâu chứ. Trên này bao nhiêu mà đấy, trên này được cái được. Đây kiểu như là đang đi quyên góp cho cái gì đó các bạn, ví dụ như chùa hoặc là một cái quỹ cộng đồng nào đó trong cái khu vực này. Đây có chú này, chú ấy vừa đi vừa nói này. Và chú này đi cầm ghi những cái sổ sách, ai mà cho tiền thì chú ghi vào này. Cô kia thì cầm cái bình bát để đi vào trong từng nhà một xin. Mình là ba. Mình là ba. Dễ thương á. Mấy em trẻ con đang tập trung ở đây lại chơi nhau bán đồ hàng này, cắt những cái đồ mà rau củ quả ra, kiểu như là mình là một bà chủ đang bán hàng này. Đây cái trò này thì đúng là hồi nhỏ mình cũng chơi các bạn ạ. Chơi hồi nhỏ đi cùng mấy đứa trẻ con, không có biết việc gì làm, đi chăn trâu, chăn bò rồi đi bán đồ hàng các thứ này. Ingalaba. Em này em đang đi đây là đi bán nước các bạn này. Đây có cái thùng nước ở đây này. Đi bán nước sạch cho nhà dân ở đây để ăn uống sinh hoạt này. Đấy, khu này chắc là người dân người ta cũng không có đủ tiền để có thể là bơm một cái nước giếng khoan lên đấy. Nên là các bạn có thể thấy đây. Đấy, những cái công việc mà đi bán nước sạch bằng những cái thùng phi ở đây chở ra từng nhà. Khó khăn quá các bạn, cái nhu cầu mà điện và thứ hai là nước này mà mọi người cũng đã thiếu thốn như thế này rồi thì nghe là em gái đây bôi cái Thanaka rất là nhiều trên mặt, thì đây cũng là một cái đặc trưng truyền thống của người dân Myanmar. Mọi người bôi lên thứ nhất là bằng cái cây Thakana, vỏ cây ấy, để chống nắng này, và thứ hai là để làm đẹp ở tại Myanmar. Bye bye. Bye bye. Ồ, mưa mất rồi. Trẻ con đi câu cá này. You have fish? Khá là được nhiều cá này các bạn, cá rô phi các thứ này này. Về là cho gia đình được một bữa ăn ngon lành rồi. I know. Tele. Tele. I know. Tele.
Mình nghĩ đa số người dân ở đây người ta cũng không có đất đai gì đâu các bạn. Mọi người sống kiểu như là sống gọi là sống tạm bợ bởi những cái đất công, đất của nhà nước, ví dụ gần ao gần hồ, mọi người thì xây dựng lên cho nó kiểu sống nhà tạm bợ vậy á. Rồi đi bất kỳ lúc nào là nhà nước bảo đi là phải đi thôi. Đây. Cái này là cái chỗ mà bình bán nước này. Bán nước. Nhưng mà ví dụ như là đi bán nước ở đây là nước người ta cũng không có sạch sẽ đâu các bạn. Chỉ cần bơm một cái nước giếng khoan lên mà nước nó hơi đục đục tí mọi người cũng thể là đi bán được ấy. Tại vì mình vào những cái vùng làng quê thấy nhiều vùng người ta ăn uống sinh hoạt bằng chính cái gọi là cái nước giếng khoan, nhìn rất là đục luôn và có mùi giếng khoan luôn. Galang. Cha, Mingalaba. Can I take some photo? No, photo. Hot đấy. Ok. Thank you. Đây là một trong gia đình của người dân ở đây, mọi người đang ăn bữa trưa thì mình. Chị dù thêm lê. Mọi người đang ăn trưa. Đó, thì gia đình ở đây các bạn thấy là 4-5 người sống trong một cái rất là nhỏ, điều kiện rất là khó khăn. Sao? Thank you. Chị dù thêm lê. Mưa quá giờ mình tiện vào đây mua Mingalaba. Mình mua ít bánh kẹo. Vào đây thì mình sẽ mua ít bánh kẹo để cho mấy đứa trẻ con các bạn nhé. Cũng đến đây. No. Hold. Vào mua ít cho chúng nó. Cũng hôm nay tình cờ lang thang thôi, nhưng mà đến đây thấy là nhiều trẻ con quá các bạn ạ, cũng không có chuẩn bị được cái gì sẵn nên thôi. Ở đây có cái gì thì mình sẽ mua tạm như vậy để cho mấy đứa nó ăn. Mà trong này thì cũng không quá là nhiều những cái đồ ăn các bạn ạ, chỉ là đồ ăn vặt linh tinh thôi. Và ví dụ như trong những cái quán tạp hóa này các bạn, ví dụ vào để mua một cái gì đó nhiều là cũng khá là hiếm ấy. Thì thường mọi người chỉ mua một chút thôi, ví dụ như là vài nghìn lẻ, 1-2 nghìn lẻ tiền Việt mình thôi. Chắc là bánh kẹo này, chắc là mua ít nước ngọt nữa đi. Nước ngọt nữa này. Cái gì nữa ta? Hốt hết bánh này quá. Đây, hốt hết luôn. Nhà có gì hốt hết. Chỗ này lướt qua. Hôm nay chắc là không biết là mấy đứa trẻ con nó có đi học không các bạn. Nhưng hôm nay cũng là cuối tuần thì mình nghĩ là mấy đứa trẻ nhỏ được ở nhà nên là nó đông như vậy. Chứ bình thường nếu mà vào đầu tuần thì chắc là cũng đi học thôi. Nhà nhỏ thôi nhưng mà những cái
Nơi mà để chứa cho hàng bán là cũng đã chiếm phần lớn trong không gian trong nhà rồi. Khu vực này không một nhà nào là có máy giếng khoan cả các bạn. Đây, đâu cũng thấy là có một cái phi nước này. Mấy cái phi nước đây dùng cho sinh hoạt, tắm rửa luôn ở đây. Hai. Ok. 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 Đưa vẫn còn kiểu còn tiền thừa các bạn ơi, chú bảo lấy thêm chỗ này là cho. Ok. Cheers Timberlake. Go back for baby. Baby. Sa. Chị từ từ. Va. Wait. Ô anh ơi. Mà làm sao khóc thế? Nè, xa. Nè, chú cho này là không khóc nữa, nhận là rồi. Ok, không khóc nữa. Rồi, không khóc nữa ha. Rồi, không khóc nữa nha. Gì? Sao? Mấy em nhỏ thôi có một chút bánh kẹo thôi cũng là rất là vui rồi. Đây, các bạn thấy là nhiều khi là có những người mà dùng tiêu cả ví dụ tiền triệu, tiền chục triệu, tiền trăm triệu ấy chỉ để làm sao để có thể có một cái niềm vui nào đó thôi. Nhưng mà vào trong những cái khu này đây là với các em ở đây là chỉ cần ví dụ 1-2 nghìn lẻ thôi, mua một cái bánh, một cái kẹo thôi là đã khiến các em có một cái niềm vui rất là lớn trong ngày rồi. Như những cái người khác mà người ta có tiền, người ta đi bỏ hàng chục triệu, hàng trăm triệu để tìm những cái thú vui ấy. Nên là nhiều khi là cái thú vui, niềm vui nó không thể nào đong đếm được bằng tiền các bạn. Có những người là chỉ cần một thứ rất là nhỏ thôi là có thể vui. Có những người là kiếm hàng tỷ, hàng chục tỷ một tháng nhưng mà vẫn lo sợ, vẫn suy nghĩ, vẫn không làm cái gì để được mình vui á. Nhanh gọn lẹ ha. Trong khu này mình thấy là cũng có nhiều dân tộc ở tại Myanmar sống các bạn.
có những người như ở Myanmar thì có những người như là màu da hơi ngăm một chút như là màu của những người ở khu vực Nam Á ấy. Đấy, ví dụ như là bác đằng dâu đằng trước này, bác là theo đạo Hồi này. Thì ở đây là khu lẫn lộn cả, nhiều dân tộc sắc thái và tôn giáo khác nhau là đang sinh sống cùng với nhau ở đây. Đấy, đằng sau mình đây là một cái dòng nước mà trong cái khu này thì cũng rất là đục đúng không? Thì đằng xa kia đấy mọi người là cũng tắm rửa rồi mọi thứ là nói chung là nhìn cái khung cảnh mà mọi người sinh hoạt đây cũng rất là hơi không được sạch cho lắm các bạn. Ăn uống sinh hoạt, tắm rửa vẫn còn rất là thiếu thốn về nước sạch ở đây. Chỗ này rất là nhiều hộ dân đấy chứ các bạn. Từ nãy giờ mình đi cũng phải chắc phải cả mấy trăm hộ dân rồi. Chỗ này rất là nhiều tét nước này. Đấy, ai mà có khá giả hơn một chút thì sẽ có những cái chiếc xe điện như này ở đây để di chuyển. Mình kia là ba. Mình kia là ba. Ở đây là hello. Nhà có em bé là chị đang giặt quần áo. Con gái của chị đây chắc là phụ đổ nước vào này để có thể là đổ từng chút một nước để khi mẹ cần thì nó cũng không được đổ nhiều, sợ hết nước ấy, để tiết kiệm nước. Đấy, một tay giặt quần áo, một tay phải nhìn em bé trong đây, những nỗi khổ và vất vả của những bà mẹ. Mình kêu là bà. Đấy, trong này thì cũng là một cái khu mà công việc của mọi người đây các bạn. Đằng sau đây là một chỗ mà thu mua ve chai và mọi người lượm nhặt ve chai ấy. Mình kêu là bà. Can I come and visit? Okay. Okay. Mình kêu là bà. Smoking? No smoking. Okay, good. Đấy, đi thu lượm ve chai đây và bán thêm có kinh phí các bạn. Từng
từng chiếc vỏ chai để nhặt về để về mưu sinh, nuôi cho cuộc sống của gia đình. Chị rửa xe vào đây. Thank you. Mình gần là mình gần là vậy. Không biết các bạn vừa có để ý mà mình vào nhà của cái chị vừa nãy ấy, ở trong cái khu ấy mà nhà chị đang ăn cơm ấy, chị cũng mời mình là kiểu có ăn cơm, đã ăn cơm chưa, vào đây ngồi ăn cơm cùng mọi người ấy. Thì đây là một cái nét văn hóa cũng mình thấy là rất là đáng trân trọng ở tại Myanmar. Đi vào nhà nào dù người ta nghèo hay giàu nhá, người ta bao giờ người ta cũng hỏi là mình ăn cơm chưa, để có thể là mời mình nếu mà bữa cơm để ăn cơm ấy. Nên là ví dụ như đến các bạn mà về, đây là cái việc hồi xưa mình quay lại 2 tháng ở Myanmar là không lo chết đói là vậy á. Đi đâu là mọi người cũng cho mình cơm ăn đầy đủ để có thể là có sức đi bộ. Đất nước là nghèo về vật chất nhưng mà tinh thần luôn là giàu có. Quán cái bán chuối ấy, rất là nhiều. Toàn xe đạp thôi các bạn, xe đạp rồi xe đạp điện cũ kìa này. Ô tô này, taxi là từ trung tâm thành phố. Chứ người dân ở đây là chỉ có xe đạp này, xe đạp điện này và xe tuk tuk, xe chở hàng. Hy hữu với có nhà kiểu người ta sắm ô tô để người ta chạy chắc là đi làm ăn thôi. Anh đi nhặt lượm rác xem có cái gì nhặt được ve chai không là đi thu gom và bán về cái chỗ vừa nãy. Ở đây có vẻ là trồng được nhiều chuối, thấy là rất là nhiều rạp chuối bán chín này. Giờ mình sẽ mời tất cả các bạn đi vào trong cái khu chợ ở tại cái vùng Đa La này, cái vùng rất là nghèo ở đây trong Yangon này, cho các bạn xem này trong chợ người ta sẽ bán những cái mặt hàng gì nhá. Đấy, thì không những là qua tập này các bạn có thể nhìn sâu về những cái đời sống ở người dân mà ngay trong cách trung tâm thủ đô Yangon 2 đến 3 km thôi. Các bạn có thể hiểu được là đấy cuộc sống người ta như thế nào này, và có thể biết được là cuộc sống của người dân Myanmar hiện nay là tổng quan người ta đang nghèo khổ ở đến như thế nào ấy. Tại vì nếu mà mình đi vào những cái vùng làng quê thì cũng có khán giả sẽ nói là cái vùng làng quê thì tất nhiên là nó phải nghèo như vậy rồi, không được giàu có. Bạn hãy thử đến thành phố xem đi. Thì đây hôm nay mình đến thành phố để cho các bạn xem là người dân ở trong thành phố Yangon người ta cuộc sống này đây, đến cái việc mà sở hữu một chiếc xe máy thôi là cũng là rất khó khăn rồi. Đi đâu cũng thấy là xe đạp các bạn, đi đâu cũng thấy là xe đạp thôi. Những cái ô tô này mình chắc chắn rằng không phải là người dân bản địa ở đây, là ở trong trung tâm thành phố các bạn ạ. Ok, giờ mình sẽ mời các bạn vào trong cái chợ bản địa ở đây nhé. Bán những cái bánh gì nhìn rất là lạ các bạn ạ. Rau này, gia vị này, ớt này, khế này. Những cái mặt hàng thực ra nhìn cũng rất là sơ sài. Đây là cái gậy gỗ Takana để mọi người mài ra với nước bôi lên mặt, trang điểm, làm đẹp ở tại Myanmar. Tép khô, cá khô. Đấy, cá khô cũng là một cái món mà đặc trưng ở trong cái vùng người dân Myanmar hay thích ăn. Cô đang bán bánh này, bánh rán này. Nhưng mà những cái bánh này thì đúng là phải người dân bản địa người ta mới ăn quen đấy. Còn bản thân mình là người nước ngoài tới thì những cái món này rất là khó ăn.
Đấy, có những nhà mà chỉ có vài quả trứng thôi cũng mang ra chợ để bán này. Đôi 4, 5, 6, 7 quả trứng. Mình làm. Làm bằng những cái sạp gỗ lên thôi, rất là đơn giản. Cái chợ này cũng lớn nhất ở khu này đấy các bạn. Đấy, hoa này, quả này. Và các bạn biết là đất nước Myanmar là đất nước quốc giáo ấy, nên là cái việc bán hoa đây người ta cũng dễ bán nữa. Tại vì là cũng có những cái người mà kiểu người ta sẽ đi vào chùa chiền, người ta sẽ mua hoa lên cúng dường rồi các thứ ấy. Rồi đi về thờ, cầm hoa về thờ ở trong nhà. Theo mình nhớ không nhầm hình như là không biết cái này là cái lá này kiểu như là về ăn hay là gì đó, nhưng mà bữa trước mình sang Ethiopia ở châu Phi ấy, có một cái lá nó cũng tương tự kiểu này, nó gọi là lá chát các bạn ạ. Lá chát ở châu Phi thì mọi người ăn cái lá này kiểu vào miệng ấy, ăn kiểu nó bị say ấy, nó bị phê ấy. Nhưng không biết có phải không, nhìn cũng khá là giống, hay là cái lá gì đó để về nấu ăn đấy. Hay là hoa rất là tươi đẹp các bạn. Sister, this for eating. For... mea thôi là họ chỉ được tiền vào đây. Không phải, cái lá này là để về thờ các bạn ạ. Nó nhìn rất là giống bữa trước mình sang châu Phi cái lá mà ăn ở bên đó. Đấy, đa số đầu chợ đây là những cái nông sản mọi người trồng được ở trong này và người đi bán. Bà im lẽ, đừng có ra bảo. Mời các bạn cùng đi qua xem là đây người ta bán những cái gì ha. Mặt hàng khô, cá khô, xúc xích, lạp xưởng. Hoa quả đây. Đi về đúng là Myanmar như là những cái gì mà khiến mình thời gian trở lại vậy. Từ những con người, cảnh vật và những cái chợ ở đây nó cũng khiến mình đưa về mình một lạc vào một cái thế giới rất là lâu thời xưa ấy. Trong những cái mà suy nghĩ, những cái hồi ức của mình ở tại Việt Nam thời xưa. Gian bán đồ khô này, gia vị này, muối, mắm, ớt khô, gia vị. Sorry. Bên này thì là bán gian thịt thà, cá, tôm, gà. Gà là cái đồ ăn mà mọi người ưa chuộng ở tại Myanmar các bạn ạ. Tuy là đất nước theo đạo Phật ấy, nhưng mà
cái thói quen mọi người ăn ở đây cũng kiểu cũng không được đa dạng cho lắm đâu. Nhưng ở Việt Nam mình là gà, cá thì đủ các loại, cá sông, cá biển này, thịt thì thịt bò, lợn, dê, gà, tôm, rồi tôm thì đủ các loại. Nói chung là ở Việt Nam mình đa dạng hơn. Đấy, chợ cá đây thì gần sông Yangon rất là nhiều cá sông các bạn nhé. Và đặc biệt là ở bên Myanmar các bạn, chó hoang rất là nhiều. Ở đây là người ta ra đường các bạn bắt gặp là bao nhiêu chó hoang luôn, đâu cũng gặp chó hoang. Đấy, khu vực bán hải sản, cá chim, cá chim to đấy. Nhìn cái nào. Nhìn cái nào. Mình cũng hy vọng là qua những cái tập trải nghiệm của mình ở Myanmar này thì cũng góp thêm một phần nào đó để cho, thứ nhất là các bạn khán giả của kênh Lê Khả Giác có thể hiểu được cuộc sống của người dân Myanmar như thế nào này. Và thứ hai nữa là biết được là Myanmar tuy đang trong thời gian nội chiến nhưng mà có những cái vùng đất chính, thành phố chính ở tại Myanmar thì mọi người vẫn hoạt động bình thường này. Không có gì nào là kiểu bất ổn cả, nên là các bạn cứ sẵn sàng có thể là di chuyển đi sang Myanmar đi du lịch đi, có thể là góp phần nào đó là cho du lịch ở Myanmar phát triển, để người dân trên đường người ta làm du lịch, người ta có thêm kinh phí. Đấy, một cái điều nào mình cũng mong muốn là qua thước phim này đấy, cho các bạn hiểu thêm. Và hãy đi sang Myanmar đi, đừng đợi chờ gì nữa. Bây giờ Việt Nam sang Myanmar cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn có thể là đặt vé bay thẳng từ Hà Nội, Đà Nẵng, Sài Gòn, bay 2 tiếng là có thể tới Yangon rồi. Thì vé máy bay mà bây giờ các bạn đặt thì nó cũng tầm khoảng dao động tầm khoảng 4 đến 6 triệu. Chỗ này là cái chỗ mà ai mà có ô mà cũ mà đến muốn sửa thì nhờ anh. Rồi. Hỏi thế. Gian rất là thấp. Mình đi mình phải cúi đầu xuống, khom người xuống. Đấy, bên này thì bán hàng hóa thì mỹ phẩm rồi bột giặt này. Thuốc thang, sữa rửa mặt. Những cái món cà muối, cây muối này. Đây như cái lá vừa nãy này các bạn. Người ta thờ và người ta có thể là muối chua ăn được. Cây này là cây mồi lửa này, cây có nhựa thông này. Em bé dễ thương vậy. Chắc là bằng tuổi gấu quá. Bên ngoài những anh những chú mà là đi chợ xích lô các thứ cho khách đi về là lúc nào cũng sẵn sàng trực chờ bên ngoài luôn. Đây cái chợ mà lớn nhất trong cái vùng này các bạn nhé, trong cái vùng mà Đa La này. Mình đi khác cổng quá. Cổng vừa nãy mình đi là bắt đầu từ bên ngoài kia. Cũng có thể là vì một lý do một phần mà kiểu như ở Myanmar hay xảy ra nội chiến ấy, thì theo cái quan điểm khách quan cũng như là về cái cảm nhận cá nhân của mình thấy là, ví dụ các bạn thấy là ở đây là rất là nghèo đúng không? Thì có những người lãnh đạo bên này, người ta lãnh đạo ví dụ đất nước ví dụ 1 năm, 10 năm, 20 năm, mà người dân người ta thấy là ôi
sao ông lãnh đạo kiểu gì mà đất nước tôi mà vẫn nghèo khổ như thế này. Thế thôi tôi phải đứng lên tôi đảo chính thôi. Xong rồi ông tiếp theo lại bắt đầu là lên 1-20 năm dân là vẫn nghèo. Bảo tôi thế ông này lại lên làm này lại không ổn rồi. Tôi là phải lật đổ chính quyền mới thôi, tôi phải đứng lên để tôi làm thay đổi, làm cho đất nước giàu có thôi. Xong lại đứng lên để có thể là đánh đổ, lật đổ rồi nội chiến. Đấy thì đây cũng là một cái lý do mà mình cảm nhận như vậy. Kiểu người ta cứ nghèo xong chưa đạt đến độ kiên trì nhất định ấy. Nên là người dân người ta vẫn nghèo, nên là cứ đảo chính hoài thì lại càng nghèo. Đấy, thì không biết là sau này Myanmar có gì thay đổi không chứ. Chứ cái thành phố lớn nhất cái này mà dân vẫn rất là nghèo này. Xe máy còn không có. Hơn 100 năm nay, gần 100 năm nay từ cái lúc mà Myanmar độc lập khỏi Anh là mình nhớ không nhầm năm 1948 như vậy. Cũng gần 100 năm rồi thì ở Myanmar nó luôn xảy ra những cái gì đó là bất ổn về chính trị, nội chiến. Tùy từng khoảng thời gian, có những khoảng thời gian mà nội chiến mà nó nhỏ thôi thì trong kiểm soát được. Nhưng mà có thời gian như thời gian hiện nay là nội chiến là khắp mọi nơi chia rẽ thì là nội chiến lớn đấy. Nhưng mà ý mình nói là từ lúc độc lập đến giờ là Myanmar chưa lúc nào là bình yên thực sự cả các bạn. Tuy mà từ cái Đa La này về chỗ trung tâm thành phố chỉ có 2-3 cây thôi các bạn, và đi qua cây cầu kia là sang tới cái chỗ khách sạn mình ở rồi. Nhưng mà ở trong thành phố Yangon thì người ta cấm việc đi xe túc túc này, cấm việc xe máy các thứ ấy. Nên là bây giờ là cái việc mà mình đi từ đây về, ví dụ đi túc túc về là không được. Bây giờ mình sẽ đi bằng cái tàu này về đây các bạn. Đấy, cho các bạn xem là cái tàu ở tại đây nó đi giao hai bên như thế nào. Đi vé từ đây sang bên kia là hết 18.000, 20.000. Trong cái bến tàu mà sang phía bên kia của Yangon thì có nhiều loại tàu khác nhau. Tàu thứ nhất của mình đang đi là chuyên chở người này và chở xe đạp này. Tàu đằng trước mặt các bạn đây là chuyên dành cho những ai mà có ví dụ như ô tô rồi các thứ là muốn đi ấy. Nhưng mà thực ra ví dụ như cái tàu mà chở ô tô này đây bây giờ là sẽ chẳng có ai đi đâu. Tại vì có ô tô thì người ta đi lên cái cầu này là xong rồi. Và đằng xa kia nữa thì có những cái tàu nhỏ tàu gỗ nữa. Để trường hợp mà ai mà người dân bản địa mà muốn gấp hay cái việc gì mà đợi tàu lâu quá người ta có thể đi. Qua tập hôm nay thì mình đã cho các bạn xem những cái cuộc sống mà ở ngay chỗ mà cạnh trung tâm thành phố Yangon để xem mọi người cuộc sống như thế nào đấy. Thì qua cái tập này đây thì cũng hy vọng các bạn có thêm một cái góc nhìn nào đó về người dân ở Myanmar, cuộc sống ở bên Myanmar. Bây giờ mình sẽ quay trở lại trong trung tâm thành phố và đi tìm kiếm những câu chuyện khác chia sẻ cho các bạn đây. Và các bạn đừng quên cho Giáp xin một like cũng như một đăng ký kênh để ủng hộ tinh thần Giáp nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở tập sau. Bye bye.